Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm bánh bò nướng có vị lá dứa và dừa. Và điều đặc biệt hôm nay là mình sẽ làm ra những chiếc bánh bò nướng mini, nhỏ bé và xinh xắn giống như thế này. Rất là tiện để chia sẻ đến với người thân và gia đình. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên là mình chia sẻ những cái khuôn mà mình sẽ xài hôm nay. Đây là những cái khuôn mini bundt. Nó là cái khuôn nhỏ hơn so với những cái khuôn lớn mà mình thường hay dùng để nướng bánh bò. Và những cái khuôn này là mình nhận được trong dịp Noel vừa rồi, nên nếu mọi người thích thì mình sẽ để cái link ở dưới phần mô tả cho mọi người biết ở đâu có thể bán những cái khuôn này. Và nếu không có thì mình có thể xài những cái khuôn làm bánh muffin cũng được. Sau đó mình sẽ cho những cái khuôn này vào trong lò nướng và mình sẽ làm nóng khuôn trong vòng 20 phút ở 350 độ F hoặc 175 độ C. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây là 160g đường và 200ml nước cốt dừa và 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ quậy đều và cho lên bếp, và mình sẽ quậy cho đến khi mà tan hết đường, không cần hỗn hợp sôi ha, chỉ cần tan hết đường như thế này là được rồi. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và để cho hỗn hợp được nguội khoảng 2 tới 3 phút. Giờ mình sẽ rây vào đây là 165g bột năng, 10g bột gạo. Bột gạo đã được xay sẵn giống như thế này. Và mình nhớ là sẽ rây qua một cái rây để cho cái bột nó được mịn, không bị bón cục. Và bây giờ mình sẽ đổ hết cái phần đường và nước dừa mà mình đã nấu lúc nãy vào. Và sau đó mình sẽ dùng cái phới lông và mình sẽ quậy đều. Lúc này mình có thể quậy thoải mái mà không cần phải chú ý nhiều, cho đến khi mà bột tan hoàn toàn thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani và nửa muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Tại chỗ mình không có lá dứa tươi, nên nếu như mà mọi người có lá dứa tươi thì có thể xay với 200ml nước cốt dừa ha. Và mình sẽ quậy đều. Và ở đây là mình có 4 cái trứng ở nhiệt độ phòng, và mình sẽ dùng cái kéo và mình sẽ cắt những cái lòng đỏ trứng ra giống như thế này. Tại mình không muốn quậy nhiều quá thì trứng sẽ bị nổi bọt, thì cái khả năng mà bánh bò tạo ra rễ tre sẽ thấp hơn. Và sau khi cắt xong trứng thì mình sẽ cho hỗn hợp này, cho trứng vào cái hỗn hợp này và mình sẽ dùng cái nĩa. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu quậy một chiều ha. Mình sẽ quậy cho khoảng 30 tới 40 lần cho tới khi mà trứng nó vừa hòa quyện vào với bột như thế này là được rồi, không cần phải quậy nhiều đâu. Và ở đây là mình có 15g bơ tăng chảy đã được làm tăng chảy trong lò vi sóng. Đây là bơ không muối. Mình có thể xài là dầu dừa nếu như mình có thì bánh nó sẽ thơm hơn. Và mình sẽ cũng quậy một chiều. Và đây là một gói bột nổi Asa baking powder, có trọng lượng là 11g, và mình cũng sẽ rây qua một cái rây. Và mình nhớ là cho bột nổi vào cuối cùng. Và mình sẽ cũng dùng cái nĩa ban nãy và mình sẽ quậy một chiều. Tại bột nổi hôm nay nó là single acting, thì khi mà gặp nước thì nó cần kích hoạt ngay, nên bạn thấy là khi mình cho vào thì bắt đầu nó đã sủi bọt như thế này, có nghĩa là nó bắt đầu tạo ra những cái rễ tre đó. Bây giờ mình sẽ rây hỗn hợp này qua rây một lần nữa để cho hỗn hợp thật là mịn. Một trong những bí quyết để làm cho bánh bò có nhiều rễ tre đó chính là bột phải thật là mịn và khuôn phải thật là nóng. Và bây giờ khuôn của mình đã nóng rồi thì mình sẽ lấy ra và xịt một lớp dầu ăn ở phía dưới giống như thế này. Sau đó mình sẽ cho bột vào. Mình nhớ là khuôn phải thật là nóng nhé, nóng thì nó mới tạo ra được nhiều rễ tre. Sau đó mình sẽ đem đi nướng ở 350 độ F hoặc 175 độ C
trong vòng 30 phút. Và sau 30 phút thì mình sẽ tắt lò và mình sẽ để bánh trong đó thêm 5 phút nữa với cửa lò hé mở trước khi mà mình đem bánh ra. Ta-da, vậy là bánh của mình sau 30 phút nướng và 5 phút nghỉ ở trong lò thì đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra và mình sẽ ấp ngược khuôn xuống giống như thế này. Và mình sẽ để cho bánh nghỉ khoảng 10 phút, sau đó mình sẽ gỡ khuôn ra. Tại vì khuôn này là khuôn mới nên bánh rất là dễ dàng tróc ra ngoài. Và mình sẽ để cho nguội khoảng thêm 5-7 phút nữa trước khi mà mình cắt bánh ha. Ta-da, vậy là bánh của mình đã nguội rồi. Bánh rất là mềm, dai và thơm lắm luôn. Đó, nhìn những cái bọt ở trên đó, cái lỗ ở trên đó chính là những cái rễ tre nó đã được tạo đó. Bây giờ mình sẽ trang trí thêm một ít cái hoa giấy ở sau vườn nhà mình. Đó, bây giờ mình sẽ cho mọi người xem, quay một vòng nhìn có hấp dẫn không nào. Những cái bánh bò mini nhỏ bé như thế này thật là dễ thương phải không ạ? Và bây giờ mình sẽ thử một cái để cắt ra cho mọi người xem là ở trong có nhiều rễ tre không ha. Tại mình đang để trên cái bàn xoay á, nên nó khi cắt nó cứ xoay xoay. Đó, mọi người thấy không? Những cái rễ tre. Đó. Cái rễ tre mà mình sẽ cắt hết nguyên cái bánh này ra để thấy những cái rễ tre đầy dãy luôn. Thường thì làm bánh nhỏ giống như thế này thì cái rễ tre của nó nhìn nó không có rõ lắm, nhưng thật ra nó rất là nhiều rễ tre. Đó, mọi người thấy không? Những cái rễ tre như thế này, bánh rất là ngon, thơm lắm luôn, rất là tiện. Những cái chiếc bánh mini nhỏ bé giống như thế này, mình thích gói những chiếc bánh từng chiếc lại vào trong cái túi ni lông và thắt thêm một cái nơ nữa để tặng cho bạn bè của mình. Và bây giờ mình sẽ xé ra và ăn thử thôi. Wow, bánh rất là dai, nhưng mà dai theo kiểu mềm, không có bị khô hay bị cứng. Bánh rất là ngon, thơm lắm luôn. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.